보시면 이런 말씀이 있습니다. 그들이 내 말을 들으리니 너는 그들의 장로들과 함께 애굽 왕에게 이르기를 히브리 사람의 하나님 여호와께서 우리에게 임하셨은즉 우리가 우리 하나님 여호와께 제사를 드리려 하오니 사흘길쯤 광야로 가도록 허락하소서 하라, 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay câu 18 họ sẽ nghe lời Ngời, rồi Ngời và các bộ lão của họ sẽ nói với vua Ai Cập rằng Giê-hô-va Đức Chúa Trời của dân Hebrew đã gặp chúng tôi và chúng tôi sẽ dâng tế lễ cho Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng tôi trong 3 ngày. 애굽 왕에게 이르기를 히브리 사람의 하나님 여호와께서 우리에게 명령하셨다. 그래서 오늘 제목이 애굽에서 살아 역사하시는 말씀을 체험한 모세란 제목입니다. Hôm nay chủ đề là Mô-sê, người đã trải nghiệm lời sống và lời làm việc ở Ai Cập. 지난주 암송거들은 하나님 만나는 길, 요한복음 14장 6절입니다. Tuần trước thì Kinh Thánh là con đường Giăng 14 câu 6. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 예수께서 Đức Chúa Giêsu phán rằng ta là đường đi, lẽ thật và sự sống, chẳng bởi ta thì không ai được đến cùng Cha. 금주의 암송구들은 그리스도께서 우리 죄를 위해서 대속물이 되셨다. 마가복음 10장 45절입니다. Kinh Thánh tuần này thì sự chuộc tội mắc đoạn 10 câu 45. 함께 합독하겠습니다. 시작. 인자가 온 Vì 것은 con người 섬김을 đến 받으려 không phải 함이 để 아니라 được người 도리어 ta phục 섬기려 vụ 하고 nhưng 자기 목숨을 là 많은 để 사람의 phục vụ và 대속물로 hiến 주려 dâng 함이니라. bằng sống mình làm. 아멘. 지난주 강단 말씀은 갈대아우를 떠나서 언약의 땅으로 간 아브라함이라는 제목으로 말씀을 주셨습니다. Bài giảng tuần trước thì Abraham rời khỏi Uru của Canh-đê và đi đến đất giao ước. 묵상 시대의 주역, Thêm nhân vật chính của thời đại thiền định. 금토일 시대의 주역, Nhân vật chính của thời đại thứ 6, thứ 7, chủ nhật. 새 뜰을 실제화시켜라, 이런 내용으로 말씀 주셨습니다. Ba hải lang thành hiện thực. 서론적으로 애굽이란 단어가 어디서 나왔는가? Thêm mở bài thì từ vựng Ai Cập ở đâu? 그래서 궁금해서 찾아봤습니다. Thì tôi tìm ra. 한문으로 티끌의자 미칠급자를 써서 애굽이라고 합니다. Chữ Hán thì nghĩa là vội và đến hoặc là ảnh hưởng. 이 애굽이라는 한자어는 영어의 이집트와 같은 말입니다. Tiếng Anh Egypt thì tiếng Hy Lạp giống nhau. 근데 그리스어의 헬라어에 아이키프트포스라는 그런 그 헬라어인데 이것을 그대로 음역해서 그 애굽이라는 단어가 나온 것입니다. Tiếng Hy Lạp đây là phiền âm của Aikyptus. 처음에 중국에 복음이 들어갈 때 선교사들이 애굽이란 나라를 번역하는데 그 헬라어의 그 애굽이란 단어를 갖다가 음역하다 보니까 그냥 애굽이란 단어를 쓴 것입니다. Lần đầu tiên thì người truyền giáo thì ở Trung Quốc thì là phiên dịch là tiếng Hy Lạp, phiên âm là như thế. 이집트란 말도 똑같이 그렇게 바로 영어로 이렇게 음역을 한 것입니다. Tiếng Anh Egypt cũng vậy. 고대 이집트는 세계 4대 문명 중에 하나입니다. Tiếng Ai Cập cổ đại là một trong 4 nền văn minh lớn của thế giới. 물론 메소포타미아가 더 오래된 그런 4대 문명 중에 하나죠. Tiếng Lưỡng Hà là cũng là quan trọng. 메소포타미아가 4천년 주전 4천년 전이라면 이집트 문명은 주전 3천년 경에 시작되었습니다. Tiếng Lưỡng Hà văn hóa này là bắt đầu được thành lập là khoảng năm 3000 trước công nguyên.
나일강 유역에서 번성했던 문명인데 피라미드, 스핑크스, 뭐 미라라든지 상형 문자라든지 이런 독특하고 신비로운 유산들을 많이 남겼습니다. Trong lưu vực Thiên Vượng nên văn minh này là rất là độc đáo với kim tự tháp và nhận sư này và sắc ước này và chữ tưởng mệnh là nhiều là di sản. 아브라함이 메소포타미아 지역에서 이집트 지역으로 이주한 것입니다. Thì sau khi ở Abraham thì gì cử từ lưỡng Hà đến Ai Cập. 이주한 이후 4대 만에 렘넌트 요셉을 통해서 애굽을 복음한 것입니다. Thì tức là Joseph người còn số lại là đã truyền bà phu gâm cho Ai Cập. 그러나 요셉 이후에 후대들에게 이 복음을 전달하지 못해서 후대 사역을 못해서 결국은 400년 만에 노예가 되었습니다. Tuy nhiên điều này phu gâm và cho các thế hệ tương lai đừng truyền nó đi bởi vì tôi không thể Israel đã trở thành nô lệ sau 400 năm. 어느 날 모세가 태어나고 보니까 노예입니다. Thì vì vậy là Mô-se là xuất gia nhưng mà nô lệ. 남자들은 다 죽었는데 그래도 모세는 살았습니다. Các con trai tất cả bị chết rồi nhưng mà Mô-se vẫn sống. 모세는 새 인생을 살게 됩니다. Sau đó thì Mô-se bắt đầu ước mới. 120년을 살았는데 40년, 40년, 40년 바로 이 세 가지 인생을 살게 됩니다. Tổng là 120 năm nhưng mà 40 năm thì ở 3 đoạn thì khác nhau. 처음에는 태어나서 보니까 노예인데 왕궁에서 자랐습니다. Thì là lần đầu tiên thì Mô-se thì sinh ra con, sau đó thì là con vua ở hoàng cung. 그런 하나님의 큰 은혜를 받은 것이죠. Đấy là nhận ân điển Đức Chúa Trời. 왕궁에서 살다 보니까 왕궁에서 서로 치열한 그런 눈치 보면서 자기가 성공해야 되니까 굉장히 힘들게 40년을 산 것입니다. Trong 40 năm thì Mô-se đã sống ở hoàng cung thì rất là cạnh tranh rất là nhiều. 그러나 자기 정체성이기 때문에 자기는 바로 이스라엘 사람이다. 정체성이 있죠. 그래서 애굽 사람을 돌로 쳐 죽이고 나서 살인자가 됐습니다. Nhưng mà Mô-se thì là người nước khác thì cho nên là cái gì nhỉ? Đánh đá thì bị diệt một người ta. 그래서 자기 목숨을 유지하려고 이제는 광야로 도망갔습니다. Sau đó thì Mô-se ấy thì diệt một người ta thì đi chay ở bên ngoài. 광야 생활 또 40년을 살았습니다. Sau đó thì 40 năm cũng sống ở là ngoài. 그 미디안 광야에서 이 사람들 눈치 볼 필요가 없죠. Ở quang trưởng thì là không có ai cho nên là cứ thoải mái. 또 뭔가 사람들하고 막 경쟁하고 그럴 필요도 없습니다. Trong đó thì không có người cho nên là không cần chiến tranh. 장인어른 이드로의 양무리를 치면서 40년을 지냈습니다. Bố mẹ thì Idro thì cũng giúp đỡ. 그래서 광야 사는 동안에는 오로지 하나님만 바라보고 살 수밖에 없습니다. Ở quang trường thì 40 năm thì Mô-se cứ tập trung Đức Chúa Trời. 어느 날 양을 치러 갔다가 좀 멀리 갔는데 떨기나무가 있어서 거기를 보니까 막 불이 났는데 떨기나무가 사그라들지 않고 계속 불이 나는 겁니다. 너무 신기해서 가까이 갔습니다. Khi mà Mô-se đi làm bình thường ở trên con nhưng mà có một cây nhỏ thì có bật lửa nhưng mà vẫn sống. 그때가 80세입니다.
80세입니다. Lúc đó Mô-sê là 80 năm tuổi. 거기서 하나님을 뵙게 됐습니다. Trong đó thì gặp Đức Chúa Trời rồi. 그 떨기나무 불꽃 가운데서 모세야 모세야 소리가 들렸습니다. Từ từ cây nhỏ thì hỏi, Mô-sê ơi. 모세는 자기 이름을 들어본 지 오래입니다. Thì ông Mô-sê quen tên của bản thân. 그냥 양들 틈에서 그냥 늘 자라면서 양이 뭐 자기 이름 불러줍니까? 그런데 거기서 깜짝 놀랬죠. 이렇게. Thì ông Mô-sê bị ngạc nhiên. 너의 선 곳은 거룩한 땅이니 내 신발을 벗어라 그랬습니다. Thì ông trên đất thì là đất đất cho là tốt cho nên là cứ rời đi. 네가 신발 신고 네 마음대로 다른 데 그동안 가고 싶은 데 다 갔는데 이제는 그게 안 된다 그 얘기입니다. Thì ông ngày xưa thì Mô-sê cứ tự đi bằng dây nhưng mà từ bây giờ không được. 그러면서 하나님이 사명을 주셨습니다. Thì Đức Chúa Trời cho sứ mệnh. 바로 내 백성 이스라엘 바로 출애굽시켜라 그랬습니다. Ở dân Israel của tôi thì xuất Ai Cập. 그래서 내가 내게 이를 그 가나안 땅으로 데리고 가라 그 얘기입니다. Sau đó thì dẫn đến đất Canaan. 아브라함에게 말씀하셨던 그 언약의 땅이죠. Thì đất giao ước của Abraham. 언약을 놓칠 때마다 다시 망대를 세우라고 하나님이 다시 또 가나안으로 가라고 하셨습니다. Khi mà rời ước hay là miss ở ước thì là cũng là suy nghĩ lại. 그래서 모세의 첫 번째 인생은 왕궁에서 사람들 눈치를 보며 살았습니다. Thì cuộc sống đầu tiên của Mô-sê thì là rất là chèn canh nhiều ở hoàng cung. 즉 좌우 신앙이죠. Đó là cuộc sống thì bên phải trái. 두 번째 인생 광야 생활은 이제는 하나님만 바라볼 수밖에 없는 바로 상하 신앙을 거기서 체험하게 된 것입니다. Cuộc sống thứ hai thì Mô-sê cứ tập trung Đức Chúa Trời là bên trên dưới. 하나님께 기도하면서 하나님 만나게 되고 하나님의 사명 받게 된 그런 시간이었습니다. Gặp Đức Chúa Trời bà cầu nguyện, bà cũng nhận ứng đáp. 마지막 80세부터 120살까지는 이제는 좌우 신앙도 아니고 상하 신앙도 아니고 바로 십자가의 신앙, 바로 좌우와 상하가 만나지면 십자가가 되죠. 그래서 십자가의 신앙을 체험하게 된 것입니다. Cuộc sống cuối cùng từ 80 đến 120 tuổi thì đó là cuộc sống thì thập tứ giá. 그때부터는 이제는 하나님이 주신 사명 갖고서 이제 출애굽의 축복을 누리게 된 것입니다. Từ đó thì Mô-sê bắt đầu cuộc sống thì theo thập tứ giá. 모세는 자기 자신을 생각할 때에 너무 아무것도 아니란 존재라는 것이 이제는 철저하게 깨달아진 것입니다. Mô-sê tự suy nghĩ là tôi là không có gì. 내가 누구기에 감히 저 어마어마한 그 이집트의 왕 바로 왕한테 갑니까? 저는 못 갑니다. 그랬죠. Mô-sê bảo là tôi không dám gặp được vua đó. 내가 너와 함께 있겠다. 그러면서 말씀을 주셨습니다. Nhưng mà Đức Giê-hô-va tôi cùng với tôi. 성취될 말씀을 주신 것이죠. Đó là lời trải nghiệm. 네, 신기한 일이 벌어졌습니다. Có một việc sự kiện. 그동안은 아무리 노력해도 뭔가 사람하고 싸워도 안 되고 사람을 죽여도 안 되고 내 뜻대로 아무것도 된 것이 없는데 하나님의 말씀 붙잡고 갔더니 그 말씀이 성취되기 시작했습니다. Ngày xưa thì việc của tôi thì không thể là giải quyết được, nhưng mà từ bây giờ thì cứ đi theo ý của Đức Chúa Trời thì giải quyết được. 그래서 모세는 살아 역사하시는 하나님 말씀을 통해서 출애굽의 역사를 체험하게 된 것입니다.
Cho nên là Mô-sê trải nghiệm kinh nghiệm là lời Đức Chúa Trời vẫn sống. 조상들이 언약 붙잡았다가 언약 놓치고 나니까 다 무너졌잖아요. 그래서 다시 망대를 세우라고 출애굽하게 하신 것입니다. Ngày xưa thì Tổ tiên nó bắt giao ước, nhưng mà tất cả là xuống rồi, cho nên là làm lại. 그래서 출애굽은 망대를 바꾸게 한 것이다. Thì suốt Ai Cập thì đó là nghĩa là thay đổi tháp canh. 잘못된 노예의 망대 버리고 이제는 하나님 주시는 망대 붙잡아라. Thế bây giờ bắt lại là tháp canh của Đức Chúa Trời. 그 노예는 모든 것이 불가능합니다. Nô lệ là không thể làm gì. 자기의 신앙생활도 할 수가 없고 자기 뭔가 뜻대로 할 수 있는 것이 아무것도 없습니다. Thì là nô lệ là không thể làm gì, là cũng là không thể cuộc sống mới. 그래서 망대를 바꾸게 하신 것입니다. Cho nên là Đức Giê-hô-va thì thay đổi tháp canh. 그래서 먼저 나 자신부터 살리는 망대를 만들도록 하는 것입니다. Đầu tiên thì tôi phải làm tháp canh. 초창기 다락방 할 때 나홀로 다락방이라는 단어를 많이 강조했습니다. Thì ở ngày xưa thì là gì nhỉ? Một thời gian ở một mình thì riêng. 다락방이란 새로운 단어를 들으니까 다락방 해야 되겠다고 사람이 막 몰려가는데 나홀로 다락방이 안 되면 다락방이 안 된다고 했습니다. Khi mà một mình thì phải thờ phượng, phải được. 나홀로 다락방의 망대를 가진 자는 현장 살리는 망대에 세우는 것이 쉽다, 그 얘기입니다. Nếu mà tôi có thời gian thì một mình sư sống thờ phượng thì là cũng là người ta bị ảnh hưởng tốt. 그래서 저절로 되어지는 것이 있습니다. Cho nên là một có việc tự xảy ra. 그것이 뭐냐? 전도입니다. Truyền đạo. 마태복음 4장 19절에 전도는 너무 편하고 쉬운 것입니다. Matthew đoạn 4:19 thì truyền giáo thì quá dễ dàng và tiện lợi. 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Thì là truyền giáo là người ta thì cứ đi theo tôi. 열두 사도들한테 뭐 하라 그런 것이 아니라 그냥 나만 따라와라 그랬습니다. 12 môn đồ thì cứ đi theo tôi. 주님과 함께 할 때 되어지는 축복들을 보게 하신 것입니다. Đó là chúc phúc cùng với Chúa. 마태복음 11장 28절에 수고하고 무거운 짐자들아 다 내게로 오라 내가 너를 쉬게 하리라 했습니다. Matthew đoạn 11:28 thì truyền giáo thì quá tiện lợi. 전도는 쉽고 편한 것이다. Truyền giáo thì quá rẻ và tiện. 마가복음 3장 13절에서 15절에 예수님이 원한 자들을 부르셨습니다. Mạc đoạn 3 câu 13 đến 15 thì Chúa Giêsu gọi những người Ngài muốn. 내가 너희를 부른 것은 나와 함께 있기 위함이요 전도도 하며 귀신을 내어쫓는 권세도 있게 하려 함이라 했습니다. Bạn cho quyền phép rao giảng và đuổi quỷ. 주님과 함께하고 그 임마누엘 축복 누리다 보면 전도도 되어지고 또한 귀신도 쫓겨나게 된다. 그 얘기입니다. Cùng với Chúa thì là đuổi quỷ, bà cũng quyền phép rao giảng. 사도행 1장 8절에 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능 받고 예루살렘 온 유대 사마리아 땅까지 내 증인 되라 그러지 않고 되리라고 하셨습니다. Cùng vụ đoạn 1 câu 8 thì các người sẽ làm chúng về Ngài. 이때부터 말씀이 살아 역사하시는 것입니다. Từ đó thì trở đi thì lời Chúa trở nên sống. 이것이 기준입니다. Đây là tiêu chuẩn. 록펠러 1세는 주일 예배 때 종일 기도하다가 말씀 잡고 일주일 내내 살았습니다. Thì lễ Chủ nhật thì Rockefeller thế hệ thứ nhất thì suốt ca ngày thì trong khi cầu nguyện từ giữa nó suốt muôn tuần. 예배 성공하고 그 성공 갖고 세상을 이기게 된 것이죠. Thờ phượng
thành công, sau đó thì là chinh phục thế giới. 워너메이커는 장관 임명받을 때에 예배 때문에 나 장관 못하겠다 그랬습니다. Một ông Wanamaker là bộ trưởng được bổ nhiệm khi nào đến thờ phượng, bởi vì tôi thì từ chối. 근데 대통령이 예배 드릴 수 있도록 모든 거 보장하겠다 그 약속 받고서 장관을 했습니다. Nhưng mà tổng thống đó thì đảm bảo là thờ phượng là được. 링컨은 갈라디아서 3장 28절에 너희는 유대인이나 헬라인이나 종이나 자유인이나 남자나 여자나 다 그리스도 예수 안에서 하나이니라 이 말씀 붙잡고 바로 대통령이 된 것입니다. Một ông Lincoln thì đã nói rằng là Galati đoạn 3 câu 28 thì ban người Do Thái hoặc Helain hoặc ở giới hoặc người từ đó thì hoặc thì người đàn ông hoặc phụ nữ đều là Chúa Christ Chúa Giêsu bên trong một, thì đó là tổng thống được. 주일 예배가 너무 중요합니다. Thờ phượng Chủ nhật quan trọng. 주일 예배 말씀 붙잡고 한 주간을 승리하는 것입니다. Bắt giao ước thì Chủ nhật thì cứ sống một tuần. 그래서 예배 끝나면 살아 역사하시는 하나님 말씀을 붙잡아야 됩니다. Thờ phượng xong thì chúng ta bắt giao ước thì cứ sống theo một tuần. 주일 예배 일단 드리고 나면 마음이 편하기 때문에 금방 마음 편하니까 어디로 돌아가느냐. 금방 내 평상시 잘하던 TV 먼저 튼다든지 아니면 어디 좀 뭐 바람이나 실까 한다든지 뭔가 기독교에 집중해야 되는데 금방 딴 쪽으로 갑니다. Khi mà bình thường ý là thờ phượng Chủ nhật xong thì chúng ta rất là dễ đi qua lại, thì thói quen của tôi bình thường. 내가 자꾸 삼집중 속으로 들어가는 것입니다. Tôi phải cố gắng 3 tập trung. 살아 역사하신 하나님 말씀을 붙잡아야 됩니다. Tôi phải bắt giao ước. 예레미야 33장 1절에서 9절에 보니까 엘리야가 친 바벨론 파라는 누명을 쓰고 감옥에 있을 때 주신 하나님 말씀입니다. Jeremy đoạn 33 Elipe ủng hộ Babylon bị buộc tôi sai trong từ sẽ có. 이를 행하는 여호와 그 일을 성취하는 여호와 그 이름이 여호와라는 이가 이같이 이르노라. 바로 그래서 우리가 강단 말씀을 놓치지 말아야 됩니다. Đang làm Đức Giê-hô-va, công việc đó đạt được Đức Giê-hô-va bởi bức tràng từ người đừng bỏ lỗ, đừng nói thế làm đi. 목사는 강단에서 성취될 말씀을 전하는 것입니다. Mục sư để đạt được từ nhà là truyền lời. 성도들은 성취될 말씀을 잡고서 가는 것입니다. Các thành đồ thì phải bắt lời Chúa. 사도행전 2장 14절에서 21절에 보니까 선지자 요엘에게 주신 말씀이 그 현장에 그대로 성취된 것입니다. Công vụ đoạn 2, 14, 21 thì nhà tiên tri gửi Joel cảm ơn lời được ứng nghiệm. 베드로가 성취될 말씀을 전한 강단 아닙니까? 그런데 성도들이 이 말씀 붙잡고 그 강단에 요엘서 그 말씀이 그대로 성취가 됐다 그 얘기입니다. Piero truyền đạt lời Đức Chúa Trời thì Phaolô để đạt được từ câu nó đã biến mất. 바울이 이 성취될 말씀을 갖고 간 것입니다. Phaolô thì nắm chắc lời này thì cứ đi rồi. 성취될 말씀에 세 가지 흐름이 있습니다. Lời Chúa đã được ứng nghiệm là có 3 cái. 이 흐름을 잘 붙잡아야 됩니다. Thì chúng ta phải nắm chắc là trống trải. 본론 첫 번째입니다. Thân bài thứ nhất. 처음부터 세계에 보고 말하는 복음의 흐름을 주신 것입니다. Từ lúc bắt đầu thế giới truyền giáo福âm rộng rãi đã đưa nó cho tôi. 창세기 12장 1절에서 3절에 갈대아인의 우르를 떠나라 그랬습니다. Sáng-thế-ký đoạn 12 câu 1 đến 3 thì hay rời khỏi Uru của người Khanh-đê.
이것을 놓쳤다가 다시 찾은 사람이 아브라함입니다. Tiếng Abraham đã mất rồi nhưng mà tìm lại được. 내가 네게 지시할 땅으로 가라. Hãy đi đến sự ta sẽ chỉ cho người. 천하 만민이 너로 인하여 복을 받을 것이다. Mọi dân tộc trên đất sẽ nhờ người mà được phước. 이 말씀의 흐름 따라간 것입니다. Hãy đi theo dòng chảy lời Chúa. 복음의 흐름 따라가라. Hãy đi theo dòng chảy của phúc âm. 창세기 3장 15절 여자의 후손이 뱀 머리를 상하게 할 것이다. 그리스도께서 사단의 권세를 깨뜨릴 것이다. 말씀입니다. Sang Thế Ký đoạn 3 câu 15, dòng dõi người nữ sẽ gặp nát đầu con gián và đấng Christ sẽ phá vỡ quyền lực. 출애굽기 3장 18절 지금 그냥 제사라고 나오는데 먼저 성경에는 희생제사 그렇습니다. 피제사죠. 그래서 바로 복음을 회복하라 그 뜻입니다. Suốt Egypto Ghi đoạn 3 câu 18 thì hãy phục hồi của lễ phục hồi phúc âm. 이사야 7장 14절에 자꾸 잃어버리니까 또 포로가 되었습니다. Esai đoạn 7 câu 14 thì vì họ đã bị lạc lối nhiều lần. 그때 주신 말씀 처녀가 잉태 아들 낳을 것인 그 이름을 임마누엘이 하리라. 그리스도에 대해서 말씀하셨습니다. Trinh nữ sẽ thụ thai và sinh một con trai và người ta sẽ gọi con trai ấy là Immanuel. 똑똑한 사람이 세계복음한 것이 아니라 이 언약 잡은 자들이 세계복음했습니다. Là không phải người thông minh thì làm cái này mà là người nắm chắc giao ước này. 하나님은 메소포타미아 그 지역을 통해서 세계복음한 것이 아닙니다. Tiếng Đức Chúa Trời thì không phải là người lưỡng hà, không phải làm thế. 거기는 문화가 가장 발달돼 있고 정말 세계를 장악하고 있는 제국이 서 있습니다. Văn hóa đó là rất là phát triển rồi nhưng mà không phải. 하나님이 저 이집트라는 저 애굽의 그 지역을 써셔서 세계복음한 것이 아닙니다. Cũng không phải là ở Ai Cập thì nước cường. 아무 보잘것없고 조그만 땅 그것도 그 조그만 땅 안에 7족속 31 왕이 서로 아웅다웅 싸우고 있는 그 가나안 땅 거기를 통해서 세계복음하셨습니다. Đất rất là nhỏ và 7 dân tộc là ba vua nhưng mà là đất Canaan thông qua này. 그리스도께서 오실 땅입니다. Đất này là đấng Christ sẽ đến. 거기서 복음이 시작됐습니다. Từ đó thì bắt đầu phúc âm. 그리스도께서 오셔서 제자들을 선택하시고 말씀 운동하셨습니다. Đấng Christ đến rồi sau đó thì là gọi môn đồ thì bắt đầu vận động. 오순절 날에 마가다라 방에 15나라 사람들이 몰려왔습니다. Lễ ngũ tuần thì 15 nước thì đến rồi. 거기는 메데인가 바데인가 메소포타미아 애국과 구레네 사람과 메소포타미아 그 문명도 애굽의 문명도 또 메데 파사까지 모든 문명들이 다 거기 와서 복음 듣고 거기 은혜 받고 세계복음화가 거기서 시작이 됐습니다. Người các văn hóa thì lưỡng hà hay là BD là vân vân rất là nhiều người thì là đến đây và nghe thấy là phúc âm. 새로운 망대가 그곳에 세워진 것입니다. Đó là tháp canh mới. 일곱 재앙 시대 때마다 응답받은 자들이 일곱 렘넌트들입니다. Bởi người còn sót lại là những người nhận được câu trả lời trong mỗi thời điểm thảm họa. 부모가 언약 잡았는데 역사가 일어났습니다. Cha mẹ đã lập giao ước và lịch sử đã xảy ra. 출애굽기 2장 1절에서 10절에 모세입니다. Suốt Egypto Ghi đoạn 2 câu 1 đến 10 Môi-se. 모세 어머니가 모세에게 어렸을 때 전달했던 그런 창세기 메시지라든지 어렸을 때 줬던 그 중요한 언약들을 모세가 어느 날 붙잡고 기도하다가 그걸 하나님을 통해서 직접으로 체험하게 된 것입니다. Mẹ Môi-se truyền đạt là sang Thế Ký là truyền ở gì đó, sau đó thì Môi-se thì cũng nắm chắc giao ước này. 그래서 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기, 모세오경은 모세가 이 미디안 광야에 있을 때
바로 그 광야 속에서 썼다 그렇게 얘기하고 있습니다. Sang Tê-ghi, Xuất Ê-tô-ghi là bầm bơn thì Nam Kinh Thánh là Mô-sê thì đã làm sách này. 엘리 제사장은 무능한 지도자였습니다. Eli lãnh đạo là bất năng lực, 하나님이 사무엘 때문에 그를 쓰셨습니다. nhưng mà Đức Chúa Trời đã sử dụng ông ấy bị Samuel. 부족한 지도자였지만 언약 붙잡은 사무엘 때문에 엘리 제사장을 쓰셔서 사무엘을 최고의 지도자가 되게 하신 것입니다. Lãnh đạo ấy thì rất là thiếu năng lực nhiều, nhưng mà vì Samuel thì Đức Chúa Trời thì làm vua cho Samuel. 말씀 잡고 일곱 렘넌트가 일곱 재앙 시대 때 일어난 것입니다. Lời Chúa nói rằng bảy điểu còn sót lại đã xảy ra trong với tai họa. 두 번째 흐름입니다. Thứ hai, trống trải. 강단의 흐름을 잡는 것입니다. Vấn đề là nắm bắt của là trống trải giảng chủ nhật. 말씀의 흐름을 잡는 것이 주일날입니다. Tiếng là chủ nhật thờ phượng thì là trống trải. 여기에 따라가는 기도의 흐름이 있습니다. Cũng là đi theo thì trống trải cầu nguyện. 여기에 따르는 전도의 흐름이 있습니다. Trống trải truyền đạo. 그래서 주일날 말씀 듣고서 그 속에서 깨달음을 찾고 그러면서 이제는 그 속에서 기도 제목을 찾고 그 속에서 또 이제는 전도 대상자를 찾고 해서 말씀 흐름, 기도 흐름, 전도 흐름 이것이 강단 기도 수업입니다. Đó là một quyển sách cầu nguyện là trống trải là truyền đạo, trống trải cầu nguyện, trống trải lời Đức Chúa Trời và tìm tên truyền đạo và cũng tìm chủ đề cầu nguyện gì đó. 그래서 이 세 가지 흐름 잡고 현장 가는 것이다. Thì nắm chắc thì ba trống trải sau đó đi vào hiện trường. 그럼 현장의 흐름이 보입니다. Thì nhìn thấy được là trống trải hiện trường. 한 나라의 흐름이 있습니다. Cũng có trống trải một nước. 매일 매주일 다르기 때문에 확인해야 됩니다. Hàng ngày và mỗi tuần khác nhau, cho nên là chúng ta phải kiểm tra. 그래서 강단 기술 처반에 그것이 다 들어 있습니다. Trong có quyển sách cầu nguyện thì có tất cả. 저는 새 가족 만나면 제가 다락방을 해줍니다. Khi mà tôi gặp là người team mới thì tôi đã dạy kinh thánh. 이 사람이 불신자 상태 가운데 있으면 복음 편지를 해줍니다. Khi mà người ấy thì team mới thì là tôi bắt đầu quyền phúc âm. 기존 신자 배경 같으면 새 생명 새 생활을 해줍니다. Nếu mà ngày xưa thì ban này thì đã kinh nghiệm hội thánh rồi, thế thì là sách sự sống mới. 사명자일 경우에는 EBS 개인 양육 메시지를 해줍니다. Nếu mà là người trung thánh thì tôi dạy thì sách EBS. 그거 하면서 강단 기술첩을 가르쳐 줍니다. Đồng thời thì tôi dạy quyển sách cầu nguyện. 그래서 강단 기술첩이 잘 되어지면 그 다음에는 이제 다락방으로 연결합니다. Nếu mà quyển sách thì cầu nguyện là làm rất tốt thì tôi đi cùng với nhóm kinh thánh. 그것이 새 가족 다락방의 순서입니다. Đó là nhóm người team mới thì thứ tự. 그러면 그때부터 이제는 말씀 붙잡고 가게 됩니다. Sau đó thì nắm chắc lời Chúa thì cứ đi theo. 지금 오기초 학교에서 여기 강단 기초를 가르쳐 줍니다. Bây giờ hiện tại là có một chương trình là năm cơ bản thì chương trình đó thì dạy cái này. 오기초 학교 하시는 분들은 또 그 사역자들은 다 강단 기술접이 되기 때문에 어느 파트를 하든지 강단 기술접이 될 수 있도록 도와줍니다. Thì các giáo viên này thì dạy cái này, cho nên là các giáo viên ấy thì giúp đỡ
그래서 강단 흐름을 잡는 것이다. Tức là quan trọng là khi mà nắm chắc dòng chảy là thập phượng. 마지막 세 번째입니다. Cuối cùng thứ ba, 본질의 흐름이 있습니다. có một dòng chảy của bản chất. 사도행전 11장 1절에서 18절에 그 11장 19절 30절에 보면 본질의 흐름이 나오는데 그걸 놓치면 안 된다. Chúng ta không được quên mất dòng chảy thiết yếu của công vụ đoạn 11 và công vụ đoạn 11, 19 đến 30. 오직 복음이면 된다는 마가다락방의 교회가 본질의 흐름을 놓칠 때에 하나님은 안디옥 교회를 세우셨습니다. Khi mà hội thánh trong phòng cao của Mark mất dòng chảy thiết yếu thì hội thánh ở Antioch đã được thành lập. 갈라디아서 2장 10절에서 20절에 예수 믿고 구원받은 사람에게 유대인의 법을 지켜야 한다고 했습니다. Galati đoạn 2 thì nói rằng những ai tin Chúa Giêsu và được cứu rỗi phải tuân giữ luật pháp Do Thái. 이때 바울은 우리가 다 십자가에 못 박혀 죽었지 않느냐, 그리고 그리스도께서 우리를 다시 살리신 것이 아니냐, 십자가에서 모든 거 다 끝냈는데 왜 복음이면 끝났지, 왜 자꾸 유대인의 율법을 지키라고 하느냐 그랬습니다. Đến đây Paulo nói thì chúng ta đều đã bị đóng đinh trên thập tự giá và được sống lại trong đấng Christ. 그리스도의 십자가 붙잡으면 흑암에서 이기는 것입니다. Đấng Christ đã hoàn tất mọi sự trên thập tự giá. 다니엘은 조서의 여인이 찍힌 것을 알고도 기도했습니다. Daniel vẫn cầu nguyện mặc dù ông biết văn bản đã được ký. 고린도서 10장 4절에서 5절에 본질을 놓치니까 사단의 망대, 다른 망대가 세워진 것입니다. Cô-rin-đô thứ 2 đoạn 14 đến 5 thì vì chúng ta bỏ lỡ bản chất nên một đoàn tháp khác được xây dựng. 세상 임금 마귀, 세상 것이 더 좋게 보입니다. Khi mà ma quỷ là vua chúa của thế gian này. 요한복음 16장 11절에서 14절에 보니까 세상 임금 마귀 그랬습니다. Ở Giăng đoạn 16 thì 11 đến 14. 고린도서 4장 4절 5절 보니까 세상 신 여기에서 빠져나와야 됩니다. Cô-rin-đô thứ 2 đoạn 4 đến 5 thì chúng ta phải thoát khỏi thần thế gian và trở về và bản chất. 그래서 본질로 가야 된다. Chúng ta phải trở về với bản chất. 우리의 본질이 뭡니까? Bản chất của tôi là gì? 바로 오직 복음입니다. Phúc âm duy nhất. 결론 맺고 말씀 마치겠습니다. Kết luận. 이 세 가지 흐름을 타는 것이 진짜 응답받는 길이다. Thì ba trong chảy thì là chúng ta cứ đi theo. 이런 결론이 나옵니다. Đây là kết luận. 예배드리고 기도할 때 어떤 일이 일어나느냐? Khi mà tôi thờ phượng và cầu nguyện và việc xảy ra. 예배드리다가 근원적인 치유가 일어난다. Khi mà chúng ta thờ phượng thì sự chữa lành cơ bản sẽ xảy ra. 그렇게 안 바뀌는 각인 뿌리 체질이 예배드리다가 뒤바뀌는 것이다. Các cái cội rễ thể chất bị đảo ngược. 그래야 치유가 되는 것입니다. Đó là sữa chữa lành. 고린도서 5장 17절에 누군 그리스도 안에서 새로운 피조물이다. 재창조의 역사가 일어난 것입니다. Cô-rin-đô thứ 2 đoạn 5 câu 17 công việc tái tạo rằng diễn ra. 그래서 살아계신 말씀 붙잡고 우리가 가는 것입니다. Chúng ta nắm chắc thì lấy sự sống. 그래서 이 세 가지 흐름을 타면서 237 5천족 살리는 망대를 세우시고 전도와 선교의 축복 누리시길 주님으로 축복합니다. Tôi nắm chắc thì ba trong chảy bà cứ đi theo thì cứu thì 5.000 dân tộc. 옆 사람 인사하시기 바랍니다. 이 시간에 잘 오셨습니다. 인사하세요. 예배에 성공하신 것을 축하드립니다. 인사하시기 바랍니다. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 오늘도 함께 하시고 인도하심을 감사합니다. 세계복음화위에서 저들을 부르시고 택하시고 또 은혜 주시고 함께 하심을 감사합니다.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.